Hôm nay gặp lại một idol. Idol này mua xe bên mình từ năm 2021. Tới này cái xe vẫn còn rất mới nha. Thùng mới keng như là mới xuất xưởng vậy. Chỉ có một số cái đề can là nó hơi ngả màu thôi. Nói chung về thùng xe cọ là còn mới đến 90%. Anh này anh lấy chiếc Hino XZU 710. Cái tải là được 2,4 tấn. Này anh ấy ghé lên công ty mình, anh ấy bảo dưỡng. Rất là vui vì gặp lại anh khách hàng sau mấy năm xa cách. Các bạn nếu ai cần cái dòng xe Hino thì cứ alo cho mình nhé.